Chào buổi chiều tất cả mọi người. Một lần nữa xin chào. Lý do của bài giảng này rất rõ ràng. Khi tim chịu điều kiện tải bất thường ở bên phải hoặc bên trái, hoặc khi dòng vào hay dòng ra của các buồng tim bị cản trở, sự phát triển của các cấu trúc tim có thể bị đình trệ. Hậu quả có thể là suy tim hoặc tổn thương nặng ở những cơ quan ngoài tim. Nhiều người trong chúng ta đã từng thấy một thai ở quý 2, được chẩn đoán hẹp van động mạch chủ nguy kịch khi hai thất ban đầu còn gần tương đương kích thước, nhưng trong diễn tiến tự nhiên, cuối cùng phát triển thành tim trái, thiểu sản không còn khả năng đảm nhiệm tuần hoàn hệ thống. This is the rationale behind this lecture, the small left ventricle, and within this concept of hypoplastic left heart syndrome are included all those conditions. Khái niệm thất trái nhỏ và hội chứng tim trái thiểu sản bao gồm một phổ các bất thường van tim trái trên nền kết nối tĩnh mạch nhĩ, nhĩ thất và thất đại động mạch bình thường. Venoatrial connections are normal, the atrioventricular connections are normal, and the ventricular arterial connections are also normal, and that have a variable involvement of the size of the left ventricle on the aortic arch that will depend lastly. Mức độ ảnh hưởng tới kích thước thất trái và quai động mạch chủ phụ thuộc vào mức độ nặng, số lượng bất thường phối hợp và sự hiện diện, cũng như kích thước của VSD nếu có. And this will determine, in the last point, the severity of this condition. We may have an almost completely normal heart with a normally grown left ventricle, and we in the ở một đầu phổ, thất trái có thể gần như phát triển bình thường, ở đầu còn lại, thất trái rất nhỏ và không thể hỗ trợ tuần hoàn hệ thống. This is the spectrum of this condition. And in my talk, we will revise Trong bài này, tôi sẽ đi từ những thể nhẹ nhất tới nặng nhất của phổi tim trái thiểu sản và dành một phần cho can thiệp tim thai, chủ yếu ở hẹp van động mạch chủ nguy kịch. Some minutes on fetal heart interventions that are mainly focused in conditions that are included in this talk, mainly in critical aortic stenosis. Trước hết là hẹp van động mạch chủ không nguy kịch. Mặt cắt 4 buồng, thường bình thường với thất trái phát triển tốt. Van động mạch chủ dày, tăng âm và vẫn nhìn thấy trong suốt chu chuyển tim, vì mở hạn chế trong tâm thu, thay vì gần như biến mất khi mở bình thường. You have a limited opening during systole. There is a postvalvular dilatation of the ascending aorta. We may see turbulent but antegrade flow. Có thể thấy giãn sau hẹp của động mạch chủ lên. Associated with mild regurgitation. Doppler màu cho thấy dòng qua van rối, nhưng vẫn xuôi chiều, đôi khi kèm hở nhẹ. The non-critical aortic stenosis from the critical one. Quan trọng nhất là dòng trong quai động mạch chủ vẫn hoàn toàn xuôi chiều. Đây là điểm giúp phân biệt với hẹp van động mạch chủ nguy kịch. And there is a normal interatrial flow in this case. So we may see this turbulent flow through the aortic valve. Dòng qua van hai lá và dòng qua vách liên nhĩ vẫn bình thường. So that is non-critical aortic stenosis. Ở thai khoảng 20 tuần, dấu hiệu rất hữu ích là van động mạch chủ vẫn hiện diện trên hình trong toàn bộ chu chuyển tim. Seen during the whole cardiac cycle. This is completely abnormal. Professor Mayer showed us this morning how the aortic valve must disappear during the ventricular systole, while in non-critical aortic stenosis, the valve can be seen during the whole Trong tim bình thường, khi van mở ở tâm thu, các lá van gần như biến mất khỏi hình, còn trong hẹp van không nguy kịch, van vẫn trông như một màng nằm trong đường ra thất trái. Together with mild regurgitation, in this case, there is also a small BSD. This is another baby in the second half of pregnancy. You see a normal heart, a normal four-chamber view. You see the aortic valve here is like a membrane that is in the outflow tract of the left ventricle that is seen during the whole cardiac cycle that do not disappear in systole. This is the normal. Có thể so sánh trực tiếp với van động mạch phổi bình thường ở phía đối diện. And this is very easy to be sure
that this aortic valve is abnormal. And the severity of destruction can be measured with Doppler. Mặc dù hình 2D đôi lúc khiến van có vẻ gần như kín, Doppler vẫn chứng minh được dòng xuôi qua van, dù dối. The aortic from the left ventricle, actually there is a good flow through the aortic valve, a turbulent but antegrade flow through the aortic valve. So this is non-critical aortic stenosis. This is the mildest Đây là form thể nhẹ nhất của phổ bất thường van tim trái. of left heart valvular anomalies. One step beyond is represented by Bước tiếp critical theo về aortic mức độ nặng stenosis. là hẹp van động Here, mạch chủ nguy kịch. the things are some of them similar to the previous one, but others are completely different. Van động mạch chủ hẹp rất nặng, mở cực kỳ hạn chế trong tầm thu và thường nhỏ với Z-score dưới khoảng âm 2. Through the aortic valve. This aortic valve usually very small, usually a theta value less than -2. There is a very small antegrade flow. Vẫn còn một tia dòng xuôi rất nhỏ qua van. Vì vậy, đây chưa phải teo van động mạch chủ. But there is a small jet crossing the aortic valve, and the most important parameter to be sure that it's a critical aortic stenosis is that the filling of the aortic arch is reversed. Dấu hiệu quan trọng nhất để khẳng định tính nguy kịch là dòng trong quai động mạch chủ bị đảo chiều và được cấp từ ống động mạch. Of those with not so severe aortic stenosis. In those cases, as you have seen previously, there is usually huge mitral regurgitation with even dilatation of the left atrium. So this is very. Đây là điểm phân biệt chủ yếu với hẹp van động mạch chủ không nguy kịch. Are different from for non so severe cases of aortic stenosis. But once we have said this, it is important to một số trường hợp còn có hở van hai lá rất nhiều và giãn nhĩ trái. Associated with this condition can be very so much. Depending on the natural history of critical aortic stenosis, some types of kiểu hình tim của hẹp van động mạch chủ nguy kịch có thể rất khác nhau, tùy diễn tiến tự nhiên, kích thước và dòng qua van hai lá cũng như tuổi thai lúc chẩn đoán. Evolved for non so severe cases in the first half of pregnancy. Also, depending on the size and the flow through the mitral valve, and finally on the gestational age at diagnosis, we may see different cardiac phenotypes, and we may see from almost normal left ventricles to dilated. Một số trường hợp đã nguy kịch ngay từ quý 1, trong khi một số khác tiến triển từ hẹp ít nặng hơn ở nửa đầu thai kỳ. To diagnose this condition with different cardiac phenotypes, and this is very important because you may see this is a baby with critical aortic stenosis, and you may see this almost normal. Do đó có thể gặp từ thất trái, gần như bình thường về kích thước, tới thất trái giãn hoặc thất trái nhỏ và có bóp rất kém. Sound is not normal, but the size of the left ventricle is almost equal to the right side of this one in the third trimester of pregnancy, and these two babies had critical aortic stenosis. Có thai ở quý 3 vẫn có thất trái gần bằng thất phải, nhưng chức năng cơ tim đã bất thường. Severe endocardial fibrillatosis and a small left ventricle poorly contractile, or this one which is more or less the same with this small. Có trường hợp xuất hiện fibroelastosis, nội tâm mạc nặng với thất trái nhỏ và có bóp kém, thậm chí có thể nghi ngờ từ quý 1. The same condition, critical aortic stenosis. And these two, you may have this baby with dilated left ventricle that also have critical aortic stenosis with mitral regurgitation. Ngược lại, một số thai có thất cháy giãn lớn, hở van hai lá và dòng qua van hai lá dạng một pha. That also has a dilated left ventricle, also have critical aortic stenosis, or this baby that had this severely dilated left cũng có thể gặp atrium nhĩ cháy giãn rất lớn do loạn sản van hai lá, hở van nặng và thậm chí phù thai không miễn dịch. Mitral regurgitation has non-immune hydrops, or this one that you see a normally sized left ventricle with a huge left atrium. Tất cả những kiểu hình rất khác nhau, này vẫn có thể cùng xuất phát từ một tổn thương chung là hẹp van động mạch chủ nguy kịch. So it's important to know these different cardiac phenotypes associated with this same valvular disease, and that's why it's very important always to take a look with the thinner loop
Vì vậy, phải luôn đánh giá trực tiếp van động mạch chủ bằng B1 cine, loop và Doppler màu. In the aortic valve. So this is the most important point. One must be ready to detect this condition with different cardiac phenotypes. Điểm chung của các trường hợp là van động mạch chủ bất thường, không mở bình thường trong tâm thu, dòng qua van rất nhỏ và quay động mạch chủ được đổ đầy ngược chiều. Tiny flow through the aortic valve and retrograde flow in the aortic arch. This is the more important point. In terms of counseling the parents, it's important to say that in most cases of critical aortic stenosis, this is an isolated defect, but sometimes can be associated with other defects. Khi tư vấn, cần nói với gia đình rằng phần lớn trường hợp hẹp van động mạch chủ nguy kịch là dị tật đơn độc, nhưng đôi khi có thể phối hợp với bất thường tim khác, bất thường ngoài tim hoặc các hội chứng di truyền. Also, another additional cardiac anomalies should be ruled out. For example, one of the most common is to see a bicuspid aortic valve that can be seen in the short axis view of the aortic valve to see that there are only two lefts in this heart, or another associated condition very often seen with critical aortic stenosis or aortic stenosis, mainly critical aortic stenosis. Một bất thường tim phối hợp cần tìm là van động mạch chủ hai lá. Tubular hypoplasia of the aortic arch. This is very common in babies with critical aortic stenosis. Ngoài ra, hẹp van động mạch chủ nguy kịch thường đi kèm quai động mạch chủ thiểu sản, hẹp eo động mạch chủ hoặc thiểu sản dạng ống của quai. The most favorable one is in those in which we have a well-developed left ventricle with arterial duct small or even close, where the cardiac output is within normal limits, and these babies can be managed following a biventricular pathway. Về xử trí sau sinh có hai kịch bản chính. Kịch bản thuận lợi là thất trái phát triển tốt, ống động mạch nhỏ hoặc đã đóng và cung lượng tim, hệ thống vẫn được duy trì. Trẻ có thể đi theo chiến lược tuần hoàn hai thất. In the other point, we have babies that have the critical form of aortic stenosis in the neonatal period. This is Điều trị có thể là nong van động mạch chủ bằng bóng hoặc sửa van bằng phẫu thuật với mục tiêu duy trì hai thất hoạt động. With an arterial duct that is needed to be open to maintain the systemic circulation. Trong nhóm thuận lợi này, số liệu được trình bày cho thấy sống còn 5 năm, gần 100%. Kịch bản còn lại là hẹp van động mạch chủ nguy kịch thực sự ở sơ sinh, với chức năng co bóp, thất trái suy giảm, fibroelastocit, nội tâm, mạc nặng và tuần hoàn, hệ thống phụ thuộc ống động mạch. Oriented to the biventricular pathway or the univentricular pathway. Những trẻ này cần prostaglandin E1 để giữ ống động mạch mở. Tuy nhiều thông số được bác sĩ tim mạch và phẫu thuật viên đánh giá, trẻ có thể được định hướng theo chiến lược hai thất hoặc một thất. Khoảng 2/3 trường hợp nặng có thể phải đi theo tuần hoàn một thất và chỉ khoảng 1/3 có khả năng sửa chữa hai thất, dù một số trẻ sau này có thể được chuyển đổi lại sang tuần hoàn hai thất. So that's why many years ago, some groups around the world started to do fetal aortic valvuloplasty, trying to Chính mong muốn ngăn diễn tiến tới tim trái, thiểu sản và tránh tuần hoàn một thất đã thúc đẩy một số trung tâm phát triển nong van động mạch chủ thai nhi. These are the aims that are usually trying to get whenever fetal aortic valvuloplasty is offered to the parents. Thủ thuật thường được thực hiện sau khoảng 19 đến 20 tuần, vì ở tuổi thai sớm hơn rất khó thực hiện an toàn. Before this time period is almost impossible to do a safe procedure. Cần chọn trường hợp còn xa ngày sinh và can thiệp sớm sau khi chẩn đoán, vì diễn tiến tới tim trái, thiểu sản đôi khi rất nhanh. There is a short period between the diagnosis and the procedure because sometimes the evolution to hypoplastic left heart is very quick. Không chỉ phải chắc chắn chẩn đoán hẹp van động mạch chủ nguy kịch, mà còn phải đo nhiều thông số để xác định tổn thương, đủ nặng để chỉ định can thiệp, nhưng vẫn còn cơ hội ngăn thất trái thoái triển. Must assess several parameters to be sure that severity is
is enough to indicate this procedure and to measure many things in the heart. Khi tư vấn, có thể giải thích rằng nếu không can thiệp, phần lớn các trường hợp được chọn cho thủ thuật sẽ tiến triển tới tim trái thiểu sản. Nếu nong van thai nhi thành công, tỷ lệ đạt tuần hoàn hai thất theo số liệu được trình bày vào khoảng 40 đến 50%. Most cases will evolve to hypoplastic left heart. And if we do something and this fetal aortic valvuloplasty is successful, we can have almost 20%, 40%, 50% of biventricular circulation. Đây là một thủ thuật kỹ thuật cao, nhưng ở các nhóm có kinh nghiệm can thiệp thai, có thể thực hiện thành công trong phần lớn trường hợp. Procedure that can be done successfully in most cases is an purely ultrasound guided procedure. Thủ thuật được hướng dẫn hoàn toàn bằng siêu âm. Kim được đưa vào thất trái, đầu kim đặt ngay dưới van động mạch chủ, sau đó đưa dây dẫn và catheter có bóng qua van. Bóng được bơm nhiều lần tại vị trí van nhằm tăng khẩu kính và cải thiện dòng qua van động mạch chủ. Sau nong van, một trong những thông số quan trọng nhất là hướng đổ đầy của quai động mạch chủ. Nếu quai động mạch chủ được đổ đầy hoàn toàn xuôi chiều và xuất hiện dòng hai chiều mới qua lỗ bầu dục, hơn 80% trường hợp, theo số liệu được trình bày, có thể đạt tuần hoàn hai thất. More than 80% of the cases will have biventricular circulation. Nếu dòng quai hỗn hợp vẫn còn thành phần từ ống động mạch, cơ hội hai thất vẫn khá cao. Nếu quai gần như hoàn toàn còn dòng ngược, khả năng đạt tuần hoàn hai thất thấp hơn. Kết quả từ nhiều trung tâm cho thấy thành công, kỹ thuật có thể đạt được trong phần lớn ca, nhưng thời điểm can thiệp khác nhau đáng kể giữa các nhóm. There are many numbers as you can see here in the table, but I will guide you to see you that technical success can be achieved in most cases, but there are two groups around the world. Those that are highlighted in green and those that are highlighted in red. Một số trung tâm can thiệp rất sớm, khoảng 21 đến 23 tuần, trong khi những nhóm khác thường thực hiện vào khoảng 27 đến 28 tuần. 21, 23 weeks of gestation, and those that are in green usually are doing the procedure. This is the mean gestational age at around between the second and third trimester of pregnancy. 27. Điều này tạo ra sự khác biệt cả về tử vong thai và tỷ lệ đạt tuần hoàn hai thất. And this implies a very difference. There are many differences between the results. Can thiệp càng sớm, thai càng kém dung nạp, việc đưa kim vào tim và nguy cơ mất thai càng cao. The higher is the mortality because the tolerance of the baby to this kind of procedure when you have to put a needle inside the heart is lower. Can thiệp ở tuổi thai, muộn hơn có tỷ lệ tử vong thấp hơn và tỷ lệ hai thất cao hơn. The mortality is lower and the chances of having biventricular circulation are also higher. So, but one can Tuy nhiên, nếu can thiệp quá gần đủ tháng thì lại nảy sinh câu hỏi liệu thủ thuật thai nhi còn mang lại lợi ích đủ lớn so với chờ điều trị sau sinh hay không. Anyway, we can discuss it afterwards in the round table. But it is true that the earlier you do the procedure, the rate of fetal demise are larger than when the procedure. Đây vẫn là điểm cần thảo luận và cân nhắc riêng từng trường hợp. Một kịch bản khó khác khi tư vấn là thất trái, có kích thước giới hạn hay borderline left ventricle. Tim có thất phải lớn và thất trái nhỏ hơn rõ, dù thất trái vẫn tạo mỏng. Câu hỏi khó là thất trái này có đủ khả năng hỗ trợ tuần hoàn, hệ thống sau sinh hay không?
Các bác sĩ tim mạch như sử dụng nhiều hệ thống điểm khác nhau để định hướng tuần hoàn hai thất hay một thất. Việc tồn tại nhiều thang điểm cũng phản ánh rằng chưa có một hệ thống nào được tất cả trung tâm chấp nhận. To guide the management of these babies. And whenever you see many scoring systems, is when there is good enough to be followed by all groups around the world. Even groups that are using magnetic resonance to Một số nhóm thậm chí sử dụng MRI để hỗ trợ quyết định. Trong đánh giá trước sinh, các thông số van hai lá và van động mạch chủ đặc biệt quan trọng. Most groups around the world are using these parameters, and above all, the first two. Khi Z-score của van hai lá hoặc van động mạch chủ dưới khoảng âm 3, khả năng đạt tuần hoàn hai thất thấp và trẻ thường được định hướng nhiều hơn về chiến lược một thất. These babies are unlikely to have biventricular circulation, so they are usually guided to have univentricular circulation, but there is a lack of consensus. Tuy vậy, hiện vẫn chưa có đồng thuận tuyệt đối. We can also discuss it later on. Tiến thêm một mức độ nặng là teo van động mạch chủ, thường phối hợp với hẹp van hai lá. More severe than the cases before are aortic atresia that usually is associated with mitral stenosis. In these cases we have Có bất cân xứng tim rất rõ với tim phải lớn hơn, thất trái thiểu sản nặng và quai động mạch chủ được đổ đầy ngược từ ống động mạch. We have also may seen the aortic arch filling retrograde from the arterial duct, and we have a small Thất trái nhỏ có thể có fibroelastocit, nội tâm mạc ở cả vách liên thất và thành tự do. And there is a severely hypoplastic aortic arch, standing aorta that can Quai động mạch chủ và động mạch chủ lên thiểu sản nặng, đôi khi rất khó thấy trên B1 và phải nhờ Doppler màu mới xác định được. This is another example of aortic atresia with mitral stenosis. We can see 4 chambers, but there is a great asymmetry between the right side and the left side. Dòng trong động mạch chủ đi ngược từ ống động mạch. Một ngoại lệ quan trọng là teo van động mạch chủ kèm VS. Khi có VSD, thất trái có thể vẫn phát triển gần bình thường, vì van hai lá thường vẫn bình thường và thất trái được đổ đầy qua VS. The exception to the rule is the babies that have aortic atresia but have a ventricular septal defect. In these cases, the left ventricle grows. Trong trường hợp này, chỉ có một đại động mạch trực tiếp đi ra khỏi tim là động mạch phổi. Vì vậy, cần phân biệt với thân trùng động mạch. This video clip was shown this morning to make the differential diagnosis with common arterial trunk and aortic atresia with BSD. Thể kinh điển của hội chứng tim trái, thiểu sản là phối hợp teo van hai lá và teo van động mạch chủ. That is the babies that have both mitral and aortic atresia. In these babies, the heart is completely. Giải phẫu lúc này khác hẳn các ví dụ trước. Tim về thực chất chỉ thấy 3 buồng vì khoang thất trái hầu như không tồn tại. Because the left ventricle does not exist, is virtual because the free wall and the ventricular septum are close together, are fused. There is no ventricular cavity. Thành tự do thất trái và vách liên thất áp sát hoặc hợp nhất với nhau. Ta chủ yếu thấy thất phải, nhĩ phải và một nhĩ trái thường cũng nhỏ. Retrograde filling of the aortic arch, but in these babies there is no endocardial fibrosis. Các thai này vẫn có dòng ngược trong quai động mạch chủ, nhưng không có kiểu fibroelastocit, nội tâm mạc như ở hẹp van động mạch chủ nguy kịch tiến triển. Atresia. This is another example with more or less the same thing. You see 3 chambers. This is the left atrium, the right and the right ventricle. There is no left ventricular cavity. The free wall and the septum and the interventricular septum are fused. Hình ảnh này có thể nhận ra từ nửa đầu thai kỳ vì sự biến đổi giải phẫu so với tim bình thường rất rõ.
the right atrium, and here a small left atrium with the pulmonary veins draining in it. The exception again to the rule are the Một ngoại babies lệ that khác have là teo van hai mitral lá nhưng có atresia but VSD. have BSD. Dù van hai lá bị teo, sự hiện diện của VSD cho phép thất trái được đổ đầy từ thất phải. Vì vậy, thất trái có thể phát triển gần bình thường. The left ventricle is filling through the ventricular defect, the ventricular septal Động mạch chủ lên cũng có thể gần bình thường và mặt cắt ba mạch khí quản, đôi khi gần như bình thường. An almost normal left ventricle. Đây là lý do phải luôn xem xét vai trò của VSD khi đánh giá mức độ thiểu sản tim trái. Những thai có hội chứng tim trái, thiểu sản thuộc nhóm bệnh tim, bẩm sinh nguy cơ cao và cần được theo dõi rất sát khoảng mỗi 1 đến 3 tuần tùy tình trạng. Thông số đặc biệt quan trọng khi đã chẩn đoán trước sinh là dòng trong tĩnh mạch phổi, vì một biến chứng đáng lo là lỗ bầu dục trở nên hạn chế hoặc đóng sớm. Bình thường, dòng tĩnh mạch phổi chủ yếu xuôi chiều trong phần lớn, chu chuyển tim và chỉ có một thành phần đảo chiều ngắn ở cuối tâm trương. Second phase of the diastole, but when there is a complete closure of the septum primum, khi vách liên nhĩ gần như kín, có dòng xuôi trong tâm thu thất, gần như không có dòng ở đầu tâm trương và xuất hiện dòng ngược rõ ở cuối tâm trương. There is no flow in the first phase of diastole, and in the second phase of diastole, we have retrograde flow in the pulmonary base. Kiểu phổ này gợi ý vách liên nhĩ nguyên vẹn hoặc rất hạn chế. Đây là biến chứng quan trọng vì trẻ cần được sinh tại trung tâm tuyến 3 và nhiều trường hợp phải can thiệp rất sớm ngay sau sinh. Về thời điểm và phương thức sinh, đa số trẻ có thể sinh đường âm đạo, không cần mổ lấy thai thường quy, trừ khi có tình huống đặc biệt như lỗ bầu dục đóng hoặc hạn chế rất nặng. Closed foramen oval. The appropriate gestational age is around 39-40 weeks to promote delivery in this. Tuổi thai sinh phù hợp theo bài giảng là khoảng 39 đến 40 tuần và việc xử trí phải được thực hiện tại trung tâm chuyên sâu. Phẫu thuật cho hội chứng tim trái, thiểu sản là điều trị giảm nhẹ theo nhiều giai đoạn, ít nhất 3 bước, giai đoạn đầu trong tháng đầu đời, bước tiếp theo khoảng 3 đến 6 tháng và cuối cùng là phẫu thuật Fontan thường vào khoảng 24 tuổi. And finally, the Fontan procedure that is done usually between 2 and 4 years of life. And the results, using again the data of the European Congenital Heart Surgery Association. Dữ liệu từ cơ sở dữ liệu phẫu thuật tim bẩm sinh cho thấy phẫu thuật giai đoạn đầu có tử vong cao nhất. Phẫu thuật Glenn tạo kết nối giữa tĩnh mạch chủ trên và động mạch phổi phải có nguy cơ thấp hơn. Fontan, tức kết nối tĩnh mạch phổi toàn phần, cũng có tử vong thấp hơn giai đoạn đầu. Tuy vậy, những trẻ này vẫn sống với sinh lý tuần hoàn một thất suốt đời và có thể gặp nhiều vấn đề lâu dài. Các thông điệp chính của bài gồm bất thường van tim trái, tạo thành một phổ từ tổn thương nhẹ, gần như không ảnh hưởng kích thước và chức năng tim trái, cho tới hội chứng tim trái thiểu sản, trong đó thất trái không thể đảm nhiệm tuần hoàn hệ thống. Chuyển động và hình thái của van hai lá, cũng như van động mạch, chủ phải được đánh giá có hệ thống bằng B1 trong mọi lần siêu âm thai, đồng thời phải khảo sát đặc điểm dòng qua các van bằng Doppler màu. Chẩn đoán hẹp van động mạch chủ nguy kịch chủ yếu dựa vào đánh giá van động mạch chủ, nhưng kiểu hình tim phối hợp có thể rất đa dạng.
Nong van động mạch chủ thai nhi có thể thực hiện thành công ở phần lớn trường hợp được lựa chọn và dường như cải thiện kết cục ở một số bệnh nhân. Khả năng một thất trái, kích thước giới hạn hỗ trợ tuần hoàn hay thất phải được đánh giá cá thể hóa. Jesko van hay là hoặc van động mạch chủ dưới khoảng âm 3 làm khả năng này thấp hơn. Các thể kinh điển của hội chứng tim trái, thiểu sản có thể chẩn đoán khá dễ ngay trong nửa đầu thai kỳ vì giải phẫu tim biến đổi rất rõ. Khi đã chẩn đoán hội chứng tim trái, thiểu sản trước sinh, đánh giá dạng sóng tĩnh mạch phổi có vai trò đặc biệt quan trọng. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý theo dõi.